Oh no! No, no, no. Aww. Okay. Woohoo! Yay! No! Woohoo! Mmm. Mmm. Let's go! Mmm.
Aha! Mmm. Oh no! Mmm. Mmm. Làm gì đây? Mom! Hả? Bắt à? Con lục bắt hả? Yes! Con lục bắt hả? Cho mẹ xem nào. Woohoo! Bỏ nồi lên nhá, con ở đây con trông nhá. Con ngồi lên trông nồi nhá, mẹ đi đem cỏ của mày cho bò nó ăn nhá. Hả? Sao đấy con? Hả? Không phải à? Hả? Đâu mẹ xem nào? Chưa? Chưa mẹ gọi mẹ ra. Chín rồi à? Con đi bán hả? Chứ mẹ bỏ cả nồi lên cho con đi bán nhá. Con đi thì con đi nhá. Con cầm xe đi này. Này đi đi nhá. Đi cẩn thận nhá con. Từ từ. Aha! Sao con không đi? Hả? À cho mẹ hả? Cho mẹ một cái để mẹ ăn hả? Mẹ xin nhá. Cảm ơn em nhá. Thế con đi bán này con đi đi. Mmm. Help me! Ôi trời ơi, thích bắn mo à. Bán cho cái nào. Mua hết luôn nha. Rồi bóc bỏ đây. Bóc bỏ đây. Ôi trời ơi, hôm nay lại bán mua luộc à. Rồi đưa đây bà mua cho hết khi nào về này. Hooray! Này. Rồi đủ chưa? Thank you. Bye bye nha. Bye bye! Rồi. Hey! Let's go! La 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 la.
con nhét nào. Yummy. Đây con bắt nước và uống nước nhá. Con lại đi mua heo đất về để tiết kiệm tiền hả? Giỏi thế nhờ. Đây, cho mình chọc thêm nào. Thêm vào nào. Từ con. Ăn được không? Đây. Cái thép đầy đây rồi nè. Ngay từ thôi. Gì đây? Hả? Tìm mẹ mà. Tìm mẹ mà. Con định làm gì? Con định lấy để con nhét heo đất hả? Con định lấy đi tiền của mẹ để con nhét heo đất hả? Phải không? Ừ? Nhưng mà mẹ còn có từng này mẹ cho con một tờ con nhét thôi nhá. Nha, được không? Nha, mẹ cho con một tờ con nhét nhá. Nha, bỏ tiền lại này. Hết rồi nhá, được không? Nhét vào đây hả? Nhét vào đây hả? Nha, để mẹ gấp lại mẹ nhét cho con. Chôn nhé. Này, đây nhét nào, đây con cầm con nhét đất này. Nhét vô. Rồi. Đó. Rồi. Đây con heo này để con tiết kiệm tiền nha.